Kinh doanh có thất bại thì mới có kinh nghiệm xương máu. Không thành công thì thành dân, không thành dân thì thành công dân. Vậy thôi. Có câu phi thường bất phú. Không kinh doanh thì không giàu được, không đầu tư thì không có bì thư, không liều thì không có để ăn nhiều, không trải nghiệm thì làm sao có kinh nghiệm. Tao là Tào Tháo, không phải Tào Lao. Chắc tụi bay chưa biết cảm giác bị Tào Tháo rượt rồi có phải không?